Công ty cổ phần xây dựng VRO giới thiệu quy trình lắp đặt và thi công giải pháp sàn nhẹ 3D VRO. Bước 1. Lắp đặt cốt pha sàn. Cốt pha sàn là cốt pha phẳng, không hạ dầm, thi công đơn giản, được sử dụng phổ biến hiện nay như cốt pha ván ép, ván khuôn nhựa, ván khuôn thép. Ráo chống sàn là các loại ráo thông dụng như ráo nêm, ráo ban phổ biến trên thị trường. Bước 2. Đặt thép lớp dưới và dầm bo biên. Thép sàn lớp dưới gồm thép cơ sở và thép tăng cường bụng sàn. Dầm bo biên có cấu tạo cao bằng sàn, chỉ có một kích thước nên rất dễ dàng thi công. Bước 3. Lắp đặt tấm sàn 3D VRO. Tấm sàn 3D VRO có cấu tạo gồm một lưới thép chịu lực cường độ cao, được liên kết với hệ thanh xích sắt tạo thành kết cấu khung làm việc 3 chiều. Xích sắt giúp tấm chịu các lực tác động trong quá trình thi công và làm vai thép chống cắt cực tốt cho các sườn cấu tạo của sàn sau này. Khung thép được thiết kế để có thể xếp lồng lên nhau, giúp tiết giảm tối đa không gian trong quá trình vận chuyển và tập kết hàng tại công trường. Lõi xốp EBS nằm ở giữa hai lưới thép có trọng lượng nhẹ, có tác dụng tiết kiệm bê tông ở trục trung hòa nên ít tham gia vào chịu lực, góp phần làm giảm trọng lượng cho sàn. Loại xốp đặc nguyên khối vắt cạnh, có lỗ trụ xuyên tâm giúp tăng hiệu quả đầm bê tông lớp đáy sàn. Trụ bê tông này còn tăng liên kết giữa hai mặt, giúp sàn không bị phá hoại cục bộ trước các tải trọng tập trung. Các con ke bằng u nhựa bản rộng và giá đỡ giúp cố định lõi xốp nằm giữa mặt các sàn, phân tách mặt xốp với lưới thép trụ lực, tạo khoảng trống cho lớp bê tông bảo vệ cốt thép. Tấm sàn 3D VRO được lắp đặt nối tiếp nhau, cố định vị trí bằng thép li buộc, khoảng cách bằng một thân sườn cấu tạo. Hai tấm liên tiếp được liên kết với nhau bằng râu thép âm dương chờ sẵn. Tấm sàn được sản xuất tiền chế thành các mô đun kích thước hợp lý nên dễ dàng vận chuyển và cẩu lắp, tốc độ lắp đặt sàn nhanh và thi công đơn giản. Do đã có lưới thép cấu tạo nên không cần bổ sung thép chịu lực miền trên như các mẫu sàn khác. Bước 4. Lắp đặt thép nấm đầu cột. Nấm đầu cột gồm thép miền trên để chịu mô men âm gối sàn, hệ khung răng lược bằng đinh tán cường độ cao, chống cắt cực tốt, được sản xuất tiền chế nên lắp đặt nhanh chóng và thuận tiện. Sau khi lắp đặt xong, sàn được đổ bê tông toàn khối đảm bảo chất lượng. Do xốp được làm vắt cạnh giúp cho bê tông dễ dàng linh động, lấp đầy các khoảng trống dưới đáy sàn. Bê tông lớp dưới được đầm đặc, chắc dưới áp lực đầm tại các sườn dầm, loại bỏ hẳn việc dỗ sàn do bê tông đổ tự dâng như các sàn lõi rỗng thông thường khác. Sàn thành phẩm có lõi trong với hình dạng chuẩn theo khuôn đúc do xốp không bị co ngót và biến dạng trong quá trình thi công. Các cạnh vát cũng giúp cho hai mặt sàn trên dưới chống lại các ứng suất và phá hoại cục bộ. Sàn 3D VRO hoàn thiện nổi bật với khả năng chống võng và kháng chấn ưu việt, khả năng chịu tải lớn do cấu tạo thành hệ dầm chữ Y trực giao nối tiếp nhau. Các dầm biên bo kín khóa các cạnh ngoài sàn là các vị trí chịu tải trọng của tường xe bao che. Vị trí các nấm đầu cột là vị trí có mô men uốn và lực cắt lớn nhất trong sàn, được đổ bê tông đặc, đảm bảo chịu uốn và chịu cắt do được tính toán và bố trí thép chịu lực hợp lý. Sàn phẳng vượt nhịp lớn tạo không gian kiến trúc phẳng đẹp, rộng rãi, thoáng đãng và hiện đại. Không gian phẳng đẹp dễ dàng chia phòng, linh hoạt trong bài trí kiến trúc. Sàn có khả năng xây tường linh động, tùy ý trên sàn mà không phụ thuộc vào vị trí dầm đỡ phía dưới. Các ưu điểm có thể kể đến của sàn 3D VRO là khả năng vượt nhịp lớn, sàn nhẹ hơn nên hệ kết cấu móng, cọc, khung cột đỡ sẽ nhỏ hơn, mặt bằng công trình mất ít diện tích, cột 9 chỗ sẽ mang đến một không gian rộng hơn, tối ưu về công năng và diện tích sử dụng. Sàn không có dầm cao nên tiết kiệm về chiều cao công trình, nâng chiều cao thông thủy và từ đó tăng số tầng của công trình với cùng chiều cao thiết kế. Việc tiết kiệm chiều cao công trình sẽ giúp tiết kiệm cả diện tích hoàn thiện ngoài, đường ống kỹ thuật chạy đứng và cũng giúp công trình ổn định hơn trước tác động của các hoạt tải theo phương ngang như gió và động đất. Do sàn 3D VRO có lõi xốp đồng nhất nên khả năng cách âm, cách nhiệt ưu việt hơn hẳn so với sàn truyền thống và các mẫu sàn lõi rỗng thông thường khác. Các công trình xây dựng bằng giải pháp sàn 3D VRO thường mát mẻ về mùa hè, ấm áp về mùa đông, ít hao phí về năng lượng, tiết kiệm điện năng trong quá trình sử dụng, không mất chi phí xử lý chống nóng, chống ồn, giảm giá thành trong xây dựng.
sàn không dầm nên diện tích trần cũng sẽ ít hơn, từ đó giảm chi phí cho các công tác hoàn thiện trần. Việc chạy các loại đường ống kỹ thuật cũng tiết kiệm và đơn giản hơn rất nhiều so với sàn có dầm cao. Hạn chế tối đa các điểm gãy khúc và mối nối, giảm chi phí và tăng độ bền cho hệ đường ống kỹ thuật. Không gian phẳng đẹp loại bỏ triệt để các lỗi về phong thủy kiến trúc thường gặp. Với những ưu điểm nổi bật trên, giải pháp kết cấu sàn 3D VRO đang góp phần mang lại những không gian kiến trúc thoáng đãng, hiện đại, tạo ra sự linh hoạt, đa dạng cho các mẫu nhà, công trình xây dựng, kiến trúc theo yêu cầu của khách